Lòng thương xót Chúa nơi linh hồn tôi. Nhật ký của Thánh nữ Maria Faustina, tập 3, băng số 19. Hôm nay tôi được nghe những lời này: hỡi ái nữ của cha, con là niềm hoan lạc của trái tim cha. Thật vui sướng khi cha nhìn vào linh hồn con. Cha ban xuống nhiều ân sủng chỉ vì con. Cha trù lại các hình phạt cũng chỉ vì con. Con kiềm giữ cha, khiến cha không thể thực hiện các đòi hỏi của phép công thẳng. Con trói tay cha lại bằng tình yêu của con. Ngày 13 tháng 7 năm 1937. Hôm nay, Chúa Giêsu ban ánh sáng cho tôi biết phải xử đối thế nào với một chị em. Chị ấy đã hỏi tôi nhiều vấn đề thiêng liêng liên quan đến những điều thắc mắc. Nhưng căn bản không phải là câu hỏi. Chị ấy chỉ muốn tìm biết ý kiến của tôi về những vấn đề này, để có chuyện đi tỉ tê với những chị em khác về tôi mà thôi. Ôi, giá mà chị ấy chỉ lặp lại những lời tôi đã nói với chị, mà đừng bóp méo và thêm thắt. Chúa Giêsu bảo tôi phải cảnh giác với chị ấy. Tôi quyết định cầu nguyện cho chị, bởi vì chỉ có lời cầu nguyện mới có sức soi sáng cho linh hồn ấy. Lạy Chúa Giêsu của con, không gì có thể hạ thấp những lý tưởng của con, tức là tình yêu con đã dành cho Chúa. Mặc dù con đường ấy đầy chông gai, nhưng con không sợ tiến bước. Cho dù mưa rào, những bất hại có trút xuống trên con, cho dù các bạn hữu có từ bỏ con, cho dù mọi sự đều mưu đồ chống đối con, và bầu trời trở nên đen tối, cho dù giông tố gầm thét nổi lên, con cảm thấy hoàn toàn đơn chiếc và phải đương đầu với tất cả. Tuy nhiên, con tràn đầy bình an. Con vẫn tín thác vào lòng thương xót Chúa. Ôi lạy Thiên Chúa của con, và hy vọng của con sẽ không bị dập tắt. Hôm nay, khi một chị đang phiên trực đến gần tôi tại nhà ăn, tôi cảm thấy một cơn nhói đau đớn tại những nơi các thương tích của Chúa Giêsu. Tôi đã được biết về thảm trạng linh hồn của chị ấy. Tôi cầu nguyện nhiều cho chị ấy. Cơn bão thình lình dịu xuống. Tối hôm qua có một cơn bão khủng khiếp. Tôi sắp mặt xuống đất và đọc kinh cầu các thánh. Tôi đọc gần xong kinh cầu, cơn buồn ngủ ập đến khiến tôi không sao đọc nốt cho xong. Khi ấy tôi trỗi dậy thưa với Chúa Giêsu: lạy Chúa Giêsu, xin Chúa trấn áp cơn bão, vì đứa con nhỏ của Chúa không thể cầu nguyện được nữa. Con buồn ngủ quá rồi. Sau những lời ấy, tôi mở tung cửa sổ và không dùng móc để chốt lại nữa. Chị N lúc đó nói với tôi: chị ơi, chị làm cái gì thế? Gió máy chắc chắn sẽ đập vỡ cánh cửa sổ mất. Tôi bảo chị cứ việc ngủ yên, và lập tức cơn bão dịu xuống. Hôm sau, các chị em bàn bạc về việc cơn bão đột nhiên dịu xuống mà không biết gì cả. Tôi không nói gì, chỉ tự nghĩ trong lòng: chỉ có Chúa Giêsu và Faustina bé bỏng này biết mà thôi. Ngày 20 tháng 7 năm 1937. Hôm nay tôi biết tin sắp sửa đi Raqqa. Tôi vẫn chưa phải đi,
cho đến ngày 5 tháng 8. Nhưng tôi đã xin mẹ bề trên cho đi ngay. Tôi vẫn chưa gặp cha Andras, nhưng tôi vẫn xin mẹ cho tôi đi càng sớm càng tốt. Mẹ bề trên hơi ngạc nhiên vì tôi muốn đi sớm như thế, nhưng tôi không giải thích lý do vì sao tôi muốn như vậy. Điều đó sẽ mãi mãi là một bí mật. Trong những hoàn cảnh thế này, tôi đã có một quyết định mà tôi phải giữ. Ngày 29 tháng 7, hôm nay tôi trảy đi Rapka. Tôi vào nhà nguyện và xin Chúa Giêsu ban cho chuyến đi được an lành. Nhưng trong linh hồn tôi có một sự tĩnh mịch tăm tối. Tôi cảm thấy mình hoàn toàn đơn chiếc và chẳng có một ai để hướng về. Tôi đã xin Chúa Giêsu ở với tôi. Khi ấy, tôi cảm thấy một tia sáng nhỏ trong linh hồn, như dấu chỉ có Chúa Giêsu ở với tôi. Nhưng sau ân sủng này, sự tối tăm và những bóng mờ trong linh hồn càng gia tăng. Khi đó, tôi thưa lên: nguyện thánh ý Chúa được nên trọn, vì đối với Chúa mọi sự đều có thể. Khi ở trên xe hỏa, tôi nhìn qua cửa sổ và thấy những cánh đồng nên thơ với những rặng đồi núi. Các cực hình trong linh hồn tôi càng dữ dội hơn. Chị em chào đón và bắt đầu vây quanh tôi thật nồng hậu. Nhưng đau khổ của tôi càng dai dứt hơn. Tôi muốn ẩn mình trong nơi vắng vẻ và nghỉ ngơi một lúc. Tóm lại là được ở một mình. Trong những lúc thế này, không tụ tạo nào có thể đem lại cho tôi sự thư thái. Giả như có nói vài điều về mình, chắc tôi đã cảm nghiệm thêm sầu não mới. Vì thế, tôi đã nín lặng trong những giờ phút thế này và âm thầm phó mình cho thánh ý Chúa. Và điều ấy đem lại cho tôi sự nhẹ nhõm. Tôi không đòi hỏi gì nơi các thụ tạo và chỉ giao tiếp khi cần thiết. Tôi sẽ không tâm sự với họ trừ phi điều ấy làm Chúa thêm vinh danh. Tôi chuyện vãn với các thiên thần. Ở đây, vì tôi cảm thấy không được khỏe nên phải nằm nghỉ trên giường. Tôi cảm thấy những nỗi đau kỳ lạ khắp ngực. Ngay việc cử động bàn tay mà tôi cũng không làm nổi. Có đêm tôi phải nằm như chết, vì nếu động đậy, có lẽ mọi thứ trong phổi của tôi sẽ vỡ ra hết. Đêm dài như bất tận. Tôi kết hợp với Chúa Giêsu tự giá và khẩn nài Cha trên trời cho các tội nhân. Người ta nói các chứng bệnh về phổi không gây ra những cơn đau đớn dữ dội, nhưng tôi lại thường xuyên phải chịu những cơn đau thế này. Ở đây, sức khỏe của tôi suy sụp trầm trọng, đến nỗi phải nằm luôn trên giường. Còn chị Anne cho rằng tôi không thể bình phục được, vì khí hậu ở Rapka không tốt cho người bệnh. Hôm nay tôi thậm chí còn không thể đi dự thánh lễ và hiệp lễ. Nhưng giữa những đau khổ xác hồn, tôi vẫn lặp đi lặp lại: nguyện thánh ý Chúa được nên trọn. Con biết lòng Chúa không giới hạn. Khi đó, tôi được nghe một thiên thần hát kể tất cả lịch sử cuộc đời tôi với mọi biến cố trong đó. Tôi ngạc nhiên nhưng được thêm sức mạnh. Thánh cả Giuse thúc giục tôi hãy trung kiên sùng kính Ngài. Chính Thánh cả đã dạy tôi phải đọc 3 kinh: lạy Cha, kính mừng, sáng danh và kinh hãy nhớ,
mỗi ngày một lần. Thánh cả nhìn tôi rất nhân từ và cho biết Ngài vẫn phù trợ cho công cuộc lòng thương xót. Ngài hứa ban cho tôi sự trợ giúp và bảo vệ đặc biệt. Hàng ngày tôi đọc những lời Kinh Thánh cả dạy và cảm nhận được sự che chở đặc biệt của Ngài. Ngày 1 tây tháng 8 năm 1937, một ngày hồi tâm đầy đau đớn. Lạy Chúa Giêsu, trong những ngày đau đớn này, con không sao cầu nguyện được bằng cách nào cả. Sự trì trọng của thân xác và linh hồn lại trĩu nặng thêm. Lạy Chúa Giêsu của con, Chúa thấy đứa con nhỏ của Chúa đang sa sút. Con không ép mình thêm nữa, nhưng xin suy phục trước thánh ý Chúa mà thôi. Lạy Chúa Giêsu, Chúa mãi mãi vẫn là Chúa Giêsu của con. Khi đi xưng tội, tôi không biết phải cáo mình thế nào. Tuy nhiên, vị linh mục ngay lập tức nhận ra tình trạng linh hồn tôi và nói: dù sao đi nữa, chị vẫn đang trên đường phần rỗi. Chị đang đi đúng đường, nhưng Thiên Chúa có thể sẽ để linh hồn chị trong tối tăm và ẩn khuất cho đến chết. Ánh sáng trước kia có thể không bao giờ trở lại, nhưng trong mọi sự, chị hãy phó mình cho thánh ý Chúa. Hôm nay tôi bắt đầu làm tuần Chủ nhật mừng lễ Đức Mẹ lên trời với 3 ý chỉ. Thứ nhất, xin cho tôi được gặp lại cha tiến sĩ Sopoco. Thứ hai, xin Chúa xúc tiến nhanh công cuộc này. Và thứ ba, cầu nguyện cho quê hương tôi. Ngày 10 tháng 8, hôm nay tôi cùng đi với một chị khác trở về Krakow. Linh hồn tôi bị bao phủ trong khổ đau. Tôi liên lỉ kết hợp với Chúa bằng một hành vi ý chí. Người là năng lực và sức mạnh của tôi. Lạy Chúa, nguyện Chúa được chúc tụng trong mọi sự Chúa gửi đến cho con. Không có gì trên đời này xảy ra ngoài thánh ý Chúa. Con không thể đi sâu vào những bí nhiệm của Chúa về con, nhưng con vẫn áp môi vào chén Chúa trao. Lạy Chúa Giêsu, con tín thác nơi Chúa. Tuần Chủ nhật kính lòng thương xót Chúa. Chúa Giêsu đã dạy tôi ghi chép và thi hành trước ngày lễ kính lòng thương xót Chúa, bắt đầu từ thứ 6 tuần thánh. Cha ước ao trong 9 ngày này, con hãy đem các linh hồn đến với nguồn mạch thương xót của Cha, để họ có thể kính múc sức mạnh, sự bồi bổ và bất kỳ ân sủng nào cần thiết cho họ trong những gian truân cuộc sống, và đặc biệt trong giờ lâm tử. Mỗi ngày, con sẽ đem đến cho trái tim Cha một nhóm các linh hồn khác nhau, rồi dìm họ vào đại dương thương xót của Cha. Và Cha sẽ đem tất cả những linh hồn này vào nhà Cha của Cha. Con sẽ thực hiện điều này ở đời này và cả đời sau nữa. Cha sẽ không tiếc bất cứ điều gì với bất kỳ linh hồn nào mà con sẽ đem đến mạch nguồn thương xót của Cha. Trong mỗi ngày, con hãy khẩn nài Cha của Cha, nhân vì sức mạnh cuộc thương khó bi thảm của Cha, để xin các ân sủng cho những linh hồn này. Ngày thứ nhất,
Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha toàn thể nhân loại, cách riêng là tất cả các tội nhân, rồi dìm họ vào đại dương thương xót của Cha. Như vậy, con sẽ an ủi Cha trong cơn sầu não vì sự trầm luân của các tội nhân đã gây ra cho Cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, chính bản tính Chúa là lân ái và tha thứ cho chúng con. Xin đừng xem sau tội lỗi chúng con, nhưng nhìn đến niềm tín thác chúng con phó trót nơi lòng nhân hậu vô biên của Chúa. Xin hãy đón nhận hết thảy chúng con vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng từ ái Chúa, và đừng bao giờ để chúng con lìa khỏi nơi đó. Chúng con cầu xin ơn này nhân danh tình yêu kết hợp Chúa làm một cùng Đức Chúa Cha và Đức Chúa Thánh Thần. Ôi quyền toàn năng lòng lân tuất Chúa, phần rỗi của kẻ tội, Chúa là biển cả tình thương và nhân hậu, cứu giúp những ai khiêm nhượng kêu cầu. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến toàn thể nhân loại, nhất là các tội nhân khốn cùng. Tất cả đang được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Nhân vì cuộc khổ nạn thảm thương của người, xin Cha cho chúng con nhìn thấy tình thương của Cha, để chúng con được ngợi khen quyền toàn năng lòng thương xót của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ hai. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha linh hồn các linh mục và tu sĩ, rồi dìm các ngài vào lòng thương xót không dò của Cha. Chính các vị ấy là những người đã cho Cha nghị lực để gánh chịu cuộc khổ nạn cay đắng của Cha. Các ngài là những dòng kênh để lượng thương xót của Cha thông trào cho toàn thể nhân loại. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, căn nguyên mọi tốt lành, xin Chúa gia tăng ơn thánh trong chúng con, để mọi người nhìn thấy chúng con đều tôn vinh Cha toàn thương, đấng ngự trên trời. Suối nguồn tình yêu Thiên Chúa ngự trị nơi những tâm hồn trinh khiết, được ngụp lặng trong biển tình thương, sáng ngời như tinh tú, rạng rỡ như bình minh. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến đoàn người ưu tuyển trong vườn nho của Cha. Đó là linh hồn các linh mục và tu sĩ. Xin Cha ban cho ngài sức mạnh phúc lành của Cha. Nhân vì tình yêu của trái tim con Cha là nơi các ngài đang được ấp ủ, xin Cha thông ban cho các ngài quyền năng và ánh sáng của Cha, để các ngài có thể dẫn dắt tha nhân trên đường cứu độ, và đồng thanh ca ngợi lòng thương xót vô biên của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ ba. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha hết thảy các linh hồn đạo đức và trung nghĩa, rồi dìm họ vào đại dương thương xót của Cha. Các linh hồn này đã mang đến cho Cha niềm an ủi trên đường thập giá. Chính họ là giọt ủi an giữa đại dương cay đắng của Cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, từ kho tàng xót thương, Chúa trào đổ chan hòa ơn thánh cho từng người và mọi người. Xin hãy đón nhận chúng con vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng từ ái Chúa, và đừng bao giờ để chúng con lìa khỏi nơi đó. Chúng con cầu xin ơn này nhân vì tình yêu kỳ diệu trái tim Chúa đang bừng cháy đối với Đức Chúa Cha trên trời.
Những phép lạ của lòng thương xót thật huyền nhiệm. Kẻ tội lỗi, người công chính chẳng ai hiểu thấu. Khi ghé mắt nhân từ nhìn đến chúng con, Chúa lôi kéo hết thảy đến gần tình Chúa. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến các linh hồn trung nghĩa như phần sản nghiệp của con Cha. Nhân vì cuộc khổ nạn thảm thương của người, xin Cha chúc lành và che chở họ luôn mãi. Như vậy, họ sẽ không sai phạm trong đức mến hoặc đánh mất kho tàng đức tin thánh thiện, nhưng được cùng các thiên thần và các thánh tôn vinh lòng thương xót vô cùng của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ tư. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha những người ngoại giáo và những người chưa nhận biết Cha. Cha đã tưởng nghĩ đến họ trong cuộc khổ nạn cay đắng của Cha, và nhiệt tâm sau này của họ cũng đã an ủi trái tim Cha. Con hãy dìm họ vào đại dương thương xót của Cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, Chúa là ánh sáng của toàn thế giới. Xin hãy đón nhận vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng từ ái Chúa linh hồn các người ngoại giáo, là những kẻ chưa nhận biết Chúa. Nguyện xin ánh sáng ân phúc của Chúa chiếu soi trên họ, để họ cũng được cùng với chúng con tán dương lòng thương xót kỳ diệu của Chúa. Và đừng để họ lìa khỏi nơi nương náu là trái tim vô cùng lân tuất của Chúa. Nguyện xin ánh sáng tình yêu Chúa chiếu soi những linh hồn còn trong tâm tối. Xin cho những linh hồn này được nhận biết Chúa, và cùng chúng con ngợi khen lòng Chúa xót thương. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến linh hồn những người ngoại giáo và những người chưa nhận biết Cha, nhưng vẫn được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Xin Cha lôi kéo họ về với ánh sáng phúc âm. Những linh hồn này chưa biết rằng được yêu mến Cha là hạnh phúc lớn lao dường nào. Xin Cha ban cho họ cũng được tán dương lòng quảng đại xót thương của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ năm. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha linh hồn những người lạc giáo và ly giáo, rồi dìm họ trong đại dương thương xót của Cha. Trong cuộc khổ nạn cay đắng, chính họ đã xé nát thân mình và trái tim Cha, tức là giáo hội. Khi nào họ quay về hợp nhất với giáo hội, các thương tích của Cha mới được chữa lành, và như vậy làm dịu bớt cuộc khổ nạn của Cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót là chính sự toàn thiện. Chúa không khước từ những ai tìm kiếm ánh sáng của Chúa. Xin hãy đón nhận vào nơi nương náu trong trái tim từ ái Chúa linh hồn các người lạc giáo và ly giáo, và đừng để họ lìa khỏi nơi náu là trái tim vô cùng lân tuất của Chúa, nhưng xin liệu cho họ cũng được tán dương lòng quảng đại xót thương của Chúa. Cả những người đã xé chiếc áo toàn vẹn của Chúa, suối nguồn xót thương từ thánh tâm cũng trào tuôn cho họ. Lạy Chúa, quyền toàn năng thương xót vô biên sẽ đưa họ ra khỏi lỗi lầm.
Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến linh hồn những anh chị em lạc giáo và ly giáo, những người đã phung phí các ơn lành và lạm dụng các ân sủng của Cha trong sự cố chấp lầm lạc. Xin Cha đừng xem sao các lầm lỗi của họ, nhưng hãy nhìn đến tình yêu thánh tử của Cha và cuộc khổ nạn cay đắng mà vì họ người đã gánh chịu, bởi vì họ cũng được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Xin Cha cho họ quay về để cùng được tôn vinh lòng thương xót cao cả của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ 6. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha những linh hồn hiền lành khiêm nhường và những linh hồn thơ ấu, rồi dìm họ trong đại dương thương xót của Cha. Những linh hồn này rất giống trái tim Cha. Họ đã thêm nghị lực cho Cha trong cuộc khổ nạn đắng cay. Cha nhìn thấy họ như những thiên thần dưới thế, chầu kính trước các bàn thờ của Cha. Cha tuôn đổ tất cả những dòng thác hồng ân xuống cho họ. Chỉ các linh hồn khiêm nhường mới nhận được hồng ân của Cha. Với lòng tín nhiệm, Cha đặc biệt yêu thích những linh hồn ấy. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, Chúa đã phán rằng: hãy học cùng ta, vì ta hiền lành và khiêm nhường trong lòng. Xin hãy đón nhận vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng tự ái Chúa tất cả những linh hồn hiền lành khiêm nhường và những linh hồn thơ ấu. Các linh hồn ấy làm thiên đàng vui thỏa và được Cha trên trời đặc biệt yêu thương. Họ như bó hoa ngào ngạt trước tòa Thiên Chúa, và người vui hưởng hương thơm của họ. Lạy Chúa Giêsu, những linh hồn này đang nương náu trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa và không ngừng ca ngợi tình thương và lòng thương xót của Chúa. Linh hồn thực sự hiền lành khiêm nhường ngay ở trần gian đã hô hấp bầu khí thiên đàng, và hương thơm của linh hồn khiêm nhường làm cho đấng tạo hóa được vui thỏa. Lạy Cha hằng hữu, xin đối nhìn đến những linh hồn hiền lành khiêm nhường và những linh hồn thơ ấu, những người đang được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Những linh hồn này rất giống thánh tử của Cha. Hương thơm của họ từ trần gian ngắt tỏa lên tòa Cha. Lạy Cha hay thương chí nhân, nhân vì tình yêu Cha dành cho những linh hồn này, con nài xin Cha chúc lành cho toàn thế giới, để mọi linh hồn đều được chung tiếng ca tụng lòng thương xót của Cha đến muôn đời. Amen. Ngày thứ 7. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha những linh hồn đặc biệt sùng kính và tôn vinh lòng thương xót Cha, rồi dìm họ vào lòng thương xót của Cha. Những linh hồn này đã cảm thông cuộc thương khó và đi sâu vào tâm trí của Cha nhất. Họ là những bản sao sống động trái tim vô cùng tự ái của Cha. Những linh hồn này sẽ sáng chói đặc biệt ở đời sau. Không ai trong số họ sẽ phải sa hỏa ngục. Cha sẽ bảo vệ từng người cách riêng trong giờ lâm tử. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, trái tim Chúa là toàn yêu. Xin hãy đón nhận vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng từ ái Chúa linh hồn những người đặc biệt tán dương và sùng kính lòng thương xót cao cả của Chúa. Những linh hồn này được mệnh sức
nhờ chính sức mạnh của Chúa. Giữa mọi đau khổ và chống đối, họ vẫn vững tiến nhờ tin cậy vào lòng thương xót Chúa. Những linh hồn này kết hợp với Chúa và gánh vác toàn thể nhân loại trên vai. Họ không bị phán xét nghiêm thẳng, nhưng được lòng thương xót Chúa bao bọc khi từ giã cõi đời. Linh hồn nào ca ngợi lòng nhân lành Chúa sẽ được người đặc biệt yêu thương. Linh hồn đó lúc nào cũng ở bên nguồn sống và kín múc những hồng ân từ lòng thương xót Chúa. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến những linh hồn tôn vinh và sùng kính ưu phẩm cao cả nhất là Cha, là lòng thương xót vô bờ. Những người đang được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Họ là phúc âm sống động, tay đầy ắp những việc nhân ái và lòng tràn ngập hân hoan, hát lên khúc ca tán tụng lòng thương xót Chúa. Lạy Đấng tối cao, con văn này Cha hãy tỏ lòng thương xót với họ theo như niềm hy vọng và tín thác họ đặt nơi Cha. Xin Cha hãy thực hiện lời Chúa Giêsu đã hứa. Chính ta sẽ bảo vệ những tâm hồn sùng kính lòng thương xót vô bờ của ta, như vinh quang riêng của ta suốt đời họ, nhất là trong giờ lâm tử. Ngày thứ 8. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha những linh hồn luyện ngục, rồi dìm họ xuống vực thẳm lòng thương xót của Cha. Hãy để những dòng máu của Cha làm mát dịu những ngọn lửa đang thiêu đốt họ. Tất cả các linh hồn này được Cha hết lòng thương yêu. Họ đang đền bồi phép công bình của Cha. Con có khả năng đem lại phúc thanh nhàn cho họ. Con hãy lãnh nhận mọi ân xá từ kho tàng hội thánh để dâng tặng các linh hồn ấy. Ôi, nếu con biết được những cực hình họ đang phải chịu, chắc con sẽ không ngừng cho họ những của bố thí thiêng liêng và thay họ đền bồi phép công bình của Cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, Chúa đã phán rằng Chúa muốn lòng nhân từ. Vì thế, con đưa vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng tự ái Chúa những linh hồn luyện ngục, những linh hồn rất quý yêu đối với Chúa, nhưng đang phải đền bồi phép công bình của Chúa. Ước chi những dòng máu cùng nước chảy ra từ trái tim Chúa hãy dập tắt những ngọn lửa chúng luyện hình, để từ nơi ấy sức mạnh của lòng thương xót Chúa cũng được ngợi khen. Từ sức nóng kinh hoàng lửa luyện hình vọng lên lời khẩn nài tình thương Chúa, và họ được an ủi, dịu mát, thanh nhàn trong dòng suối máu hòa lẫn nước. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến các linh hồn đang quằn quại trong luyện ngục, vì họ cũng được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Con nài xin Cha, vì cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu, thánh tử của Cha, và mọi nỗi đắng cay ngập tràn trong linh hồn cực thánh của người, mà tỏ lòng thương xót những linh hồn đang chịu án nghiêm thẳng của Cha. Xin Cha hãy nhìn các ngài qua những thương tích của Giêsu, thánh tử rất yêu dấu của Cha, vì chúng con vững tin lòng nhân lành thương xót của Cha không hề giới hạn. Ngày thứ 9. Hôm nay con hãy dâng lên cho Cha
những linh hồn nguội lạnh, rồi dìm họ xuống vực thẳm lòng thương xót của cha. Những linh hồn này đã gây nên thương tích nhức nhối nhất trong trái tim cha. Linh hồn cha đã chịu nỗi ngao ngán cây cực trong vườn cây dầu, cũng vì những linh hồn nguội lạnh này. Vì họ mà cha đã phải kêu lên: lạy cha, xin cất chén đắng này cho con, nhưng xin đừng theo ý con mà theo ý cha. Đối với họ, hy vọng cuối cùng để được cứu độ là chạy đến lòng thương xót của cha. Lạy Chúa Giêsu đầy lòng thương xót, Chúa là toàn thương. Con đem các linh hồn nguội lạnh vào nơi nương náu trong trái tim vô cùng từ ái Chúa. Trong ngọn lửa tình yêu tinh tuyền của Chúa, xin hãy làm cho các linh hồn nguội lạnh như những xác chết đã làm Chúa phải ngao ngán cây cực giường ấy, một lần nữa lại được bừng cháy ngọn lửa sốt mến. Lạy Chúa Giêsu đầy lân ái, xin thể hiện quyền toàn năng lòng thương xót mà lôi kéo họ trở về trong tình yêu nồng nàn của Chúa, và ban cho họ tặng ân tình yêu thánh thiện, vì không có gì vượt quá quyền năng của Chúa. Lửa và đá lạnh không thể hòa hợp, hoặc lửa phải tàn, hoặc đá phải tan. Ôi lạy Chúa Giêsu, với lòng thương xót, Chúa sẽ bổ khuyết tất cả những gì thiếu sót. Lạy Cha hằng hữu, xin đối thương nhìn đến những linh hồn nguội lạnh, những người dù sao cũng được ấp ủ trong trái tim vô cùng lân tuất Chúa Giêsu. Lạy Cha hay thương, nhân vì cuộc khổ nạn cay đắng của thánh tử yêu dấu cha và 3 giờ quằn quại của người trên thập giá, xin cho họ cũng được tôn vinh lòng thương xót sâu thẳm của cha. Amen. Ôi ngày vĩnh cửu, ôi ngày được mơ ước đã từ lâu. Trong khao khát và mong nhớ, mắt tôi tìm kiếm ngươi. Chẳng bao lâu nữa, tình yêu sẽ xé toang bức màn, và ngươi sẽ là phần rỗi của tôi. Ôi ngày tuyệt mỹ, phút giây vô song, khi lần đầu tôi được thấy Thiên Chúa của tôi, Đấng Lang Quân của linh hồn tôi, và là Chúa các Chúa. Và nỗi sợ sẽ không còn trói buộc hồn tôi nữa. Ôi ngày trọng đại, ôi ngày tươi sáng, khi hồn tôi sẽ biết Thiên Chúa trong sự toàn năng của người, và đắm mình trọn vẹn trong tình yêu của người. Biết rằng những khốn khó của chốn cách đây đã qua. Ôi ngày hạnh phúc, ôi ngày diễm phúc, khi trái tim con sẽ bừng lên cho Chúa ngọn lửa muôn đời. Bởi vì giờ đây con cảm nghiệm sự hiện diện của Chúa, tuy qua bức màn, qua cuộc sống và cái chết. Ôi Chúa Giêsu, Chúa là ngây ngất và hoang lạc của con. Ôi ngày tôi mơ ước suốt đời. Ôi Thiên Chúa, con ngóng đợi Chúa đã quá lâu, bởi vì con chỉ ước ao một mình Chúa. Chúa là duy nhất và độc nhất của trái tim con. Mọi sự khác đều không là gì. Ôi ngày hoang lạc, ngày hạnh phúc muôn đời. Thiên Chúa uy nghi cao cả,
Đấng Tình Quân yêu dấu của con. Chúa biết không gì làm thỏa mãn được con tim trinh khiết. Con tựa trán vào trái tim dịu hiền Chúa. Tập 4. Nhật ký nữ tu Faustina. Hôm nay Chúa Giêsu đến sống trong tâm hồn tôi. Người ngự xuống từ thiên tòa cao sang. Thiên Chúa vĩ đại, tạo hóa muôn loài. Và Người đã đến với tôi dưới hình tấm bánh. Ôi Thiên Chúa hằng hữu trong lòng con. Có Chúa là con có cả thiên đàng. Cùng các thiên thần con hát mừng Chúa. Thánh. Con sống chỉ cho vinh quang Chúa mà thôi. Chúa ơi, Chúa không kết hợp với một luyến thần, mà là với một con người xấu xa. Kẻ không làm gì được nếu không có Chúa. Nhưng với kẻ ấy, lúc nào Chúa cũng luôn thương xót. Tâm hồn con là nơi cư ngụ của Chúa. Ôi vua vinh quang hằng hữu, xin hãy cai trị và làm Chúa tâm hồn con. Như trong một lâu đài tráng lệ nguy nga. Ôi Thiên Chúa cao vời rộng lượng, Đấng đã đuổi thương tự hạ đến thế. Con suy phục tôn thờ và khẩn nài Chúa nhân lành cứu vớt con. Ôi mẹ Thiên Chúa dịu dàng, đời con dõi theo gương mẹ. Mẹ là rạng đông hừng sáng cho con. Trong mẹ con mất hút ngất ngây. Ôi lạy mẹ, trinh nữ vô nhiệm, tia sáng thần linh phản chiếu nơi mẹ. Giữa giông tố, mẹ dạy con yêu mến Thiên Chúa. Ôi khiên thuận của con, Đấng bảo vệ con khỏi kẻ thù. Krakow, ngày 10 tháng 8 năm 1937. Ôi bánh thánh, nguồn mạch ngọt ngào thần linh, Chúa ban sức mạnh cho linh hồn con. Ôi Chúa toàn năng, Đấng nhập thể trong lòng Đức Trinh Nữ. Chúa đến với tâm hồn con trong kính nhiệm, vượt quá tầm của các giác quan mò mẫm. Lạy Chúa Giêsu, tất cả đều cho Chúa. Con ước ao tôn thờ lòng thương xót Chúa bằng mọi nhịp đập của trái tim con, và dùng hết khả năng để khuyến dục các linh hồn hãy tín thác vào lòng thương xót ấy, như Chúa đã truyền cho con. Ôi lạy Chúa. Trong tâm hồn con, trong linh hồn con là một đêm đen. Tâm trí con đụng phải một bức tường không sao vượt qua được, che khuất Chúa khỏi con. Nhưng bóng tối này không phải do con làm ra. Nỗi cực hình này quả thật là kỳ. Con sợ phải viết đầy đủ về nó. Nhưng dù trong tình trạng này, lạy Chúa Giêsu của con vẫn cố gắng trung thành với Chúa. Trong mọi lúc và mọi sự, trái tim con đập chỉ vì một mình Chúa mà thôi. Ngày 10 tháng 8 năm 1937. Hôm nay tôi từ Rapka trở về Krakow. Tôi cảm thấy quá yếu mệt. Chỉ mình Chúa Giêsu mới biết tôi khổ sở chừng nào. Trong những ngày này, tôi được trở nên giống Chúa Giêsu tự giá. Tôi đã trang bị tính nhẫn nại để giải thích cái từng chị em tại sao tôi không thể lưu lại ở đó.
tức là vì sức khỏe tôi quá giảm sút. Mặc dù tôi quá biết có một số chị sẽ hỏi thăm không phải để cảm thông, nhưng cốt gia thêm đau khổ cho tôi. Ôi Chúa Giêsu, bóng tối nào đang bủa vây và sự hư không nào đang xuyên thấu con. Lạy Chúa Giêsu của con, xin đừng bỏ con một mình. Xin ban cho con ơn trung thành. Mặc dù không thể hiểu thấu mầu nhiệm cuộc viếng thăm của Chúa, nhưng trong khả năng của mình, con xin thưa lên lời. Nguyện thánh ý Chúa được nên trọn. Ngày 12 tháng 8, nhân dịp đi qua Krakow, hôm nay cha Sophocles đã ghé thăm tôi một lúc. Tôi rất mong được gặp Ngài, và Chúa đã cho ước vọng của tôi được thỏa nguyện. Ngài là một linh mục có tâm hồn cao cả, tràn đầy Thiên Chúa. Niềm vui của tôi được chứa chan, và tôi cảm tạ Thiên Chúa đã thương ban ơn trọng này. Chỉ vì muốn danh Chúa được cả sáng hơn, nên tôi mới mong được gặp cha. Lạy Bánh Thánh hằng sống, ôi Chúa Giêsu ẩn thân, Chúa nhìn thấy tình trạng linh hồn con. Tự mình, con không thể xưng ra thánh danh Chúa. Con không thể làm bùng lên ngọn lửa yêu mến nơi trái tim con. Nhưng quỳ dưới chân Chúa đây, con hướng ánh nhìn của linh hồn con về nhà chồng, một ánh nhìn tín trung. Đối với Chúa, Chúa vẫn thủy chung, trong khi linh hồn con lại hay thay đổi. Con tin rồi sẽ đến thời điểm Chúa tỏ ra thánh nhan, và đứa con nhỏ của Chúa đây sẽ được nhìn ngắm thánh nhan dịu dàng của Chúa một lần nữa. Lạy Chúa Giêsu, con ngạc nhiên vì sao Chúa lại nỡ ẩn mình xa con trong một thời gian đằng đẵng đến thế. Và sao Chúa lại có thể kiềm chế tình yêu bao la Chúa dành cho con? Trong nơi ở của trái tim mình, con đang lắng nghe và đợi chờ Chúa đến. Ôi kho tàng độc nhất của lòng con. Chúa Giêsu hết sức bảo vệ những đại diện của người trên trần gian. Chúa kết hiệp với các ngài rất mật thiết, và ban lệnh cho tôi phải đặt quan điểm của các ngài ưu tiên hơn chính Chúa. Tôi đã hiểu biết mối nghĩa tình nồng thắm giữa Chúa Giêsu và các linh mục. Chúa Giêsu bảo vệ những gì các linh mục rao giảng, và thường chiều theo ước muốn của các ngài. Đôi khi Chúa còn đặt mối thân tình giữa người với một linh hồn tùy thuộc vào lời khuyên của vị linh mục. Lạy Chúa Giêsu, nhờ ơn đặc biệt Chúa ban, con mới biết rõ mức độ Chúa chia sẻ quyền năng và mầu nhiệm với các linh mục còn hơn với các thiên thần. Bởi thế con vui mừng vì mọi sự đều mưu ích cho con. Ôi Chúa Giêsu của con, khi có ai cộc cằn và xử tệ với chúng con, thật khó mà chịu nổi thứ đau khổ này. Nhưng đó chỉ là chuyện nhỏ nếu sánh với thứ đau khổ mà con không sao kham nổi. Con nghiệm thấy có người tỏ ra tử tế với con, nhưng lại giăng bẫy dưới từng bước chân con. Yêu thương một người như thế vì Chúa đòi phải có một năng lực ý chí lớn lao. Không ít lần, theo Chúa đòi hỏi, tôi đã phải rất anh hùng để yêu thương một người như thế. Nếu thỉnh thoảng mới tiếp xúc với người ấy thì còn chịu được, nhưng khi phải sống và giao tiếp thường xuyên với họ và cảm nghiệm điều ấy trong mỗi bước chân, việc này đòi phải có một sức cố gắng phi thường. Lạy Chúa Giêsu của con,
xin xuyên thấu qua con hoàn toàn, để con có thể giải cứu Chúa trong suốt cuộc sống của con. Xin thần hóa con, để các việc của con đều có giá trị siêu nhiên. Xin ban cho con đức ái, lòng trắc ẩn và nhân ái với mọi linh hồn, mà không loại trừ ai. Lạy Chúa Giêsu của con, mỗi vị thánh của Chúa đều giải cứu một nhân đức nào đó của Chúa. Phần con ước ao được giải cứu trái tim đầy lân ái và xót thương của Chúa. Con muốn tôn vinh trái tim ấy. Ôi Chúa Giêsu, xin lòng thương xót Chúa hãy in đậm vào trái tim và linh hồn con như một dấu ấn. Đó sẽ là huy chương cho con ở đời này và đời sau. Tôn vinh lòng thương xót Chúa là công việc chuyên biệt của đời con. Ngày 15 tháng 8 năm 1937, những lời hướng dẫn của cha Andras. Những thời buổi khô khan và nhận thấy sự đớn hèn trơ trụi của bản thân là do Chúa cho xảy đến, để giúp linh hồn ta biết rằng mình không có khả năng làm được gì. Những điều ấy sẽ dạy chị biết quý trọng các ân sủng của Chúa. Thứ hai, chị hãy trung thành trong tất cả các việc đạo đức và phận sự, trung thành trong mọi sự, tương tự như trong thời gian vui tươi. Thứ ba, về các vấn đề liên hệ, chị phải tuyệt đối vâng phục Đức Tổng Giám mục, mặc dù đôi khi có thể trình bày vấn đề lại để cho Ngài chú ý, nhưng hãy làm một cách bình thản. Đôi khi sự thật cần phải có chút ít đắng cay. Vào cuối cuộc nói chuyện, tôi xin vị linh mục cho phép được giao kết thân mật với Chúa Giêsu như trước kia. Ngài trả lời: tôi không thể ra lệnh cho Chúa Giêsu, nhưng nếu như chính Chúa lôi kéo chị, thì chị cứ vâng theo hấp lực của người. Tuy nhiên, chị phải luôn tỏ lòng tôn kính hết sức, vì quả Thiên Chúa là đấng cao trọng. Nếu chị thực tâm kiếm tìm và ước ao làm trọn thánh ý Chúa trong mọi sự, chị cứ an tâm, Chúa sẽ không để chị sai lầm đâu. Về các việc khổ chế và đau khổ, lần tới chị phải tường trình cho tôi về cách thức thi hành thế nào. Chị hãy phó mình trong tay Đức Mẹ rất thánh. Ngày 15 tháng 8 năm 1937, trong giờ nguyện gặm, sự hiện diện của Chúa thấu nhập tôi một cách sống động, và tôi hiểu được niềm hoan lạc của mẹ Maria trong giờ phút mẹ lên trời. Gần cuối nghi thức được cử hành để tôn vinh mẹ Thiên Chúa, tôi được nhìn thấy mẹ Maria, và mẹ phán bảo tôi: ôi, mẹ hài lòng biết bao với sự tôn kính yêu mến của các con. Và lúc ấy, mẹ phủ bọc mọi nữ tu trong hội dòng chúng tôi dưới áo choàng của mẹ. Đức Mẹ ôm chặt mẹ tổng quyền Michael bằng tay phải, còn tay trái thì ôm tôi, trong khi các chị em khác ở dưới chân mẹ được ấp ủ trong áo choàng của mẹ. Khi ấy mẹ Thiên Chúa phán bảo: tất cả những ai sốt sắng bèn đổ đến chết trong hội dòng của mẹ sẽ không phải chịu lửa luyện ngục. Và mẹ ao ước mỗi người hãy trỗi vượt trong các nhân đức, khiêm nhường và hiền lành, trong sạch, mến Chúa và yêu người, cảm thông và xót thương.
Sau những lời ấy, toàn thể hội dòng nhòa đi trước mắt tôi, chỉ còn lại Đức Mẹ, Mẹ Tổng Quyền và tôi. Đức Mẹ dạy tôi về thánh ý Chúa và cách áp dụng vào cuộc sống, trong việc hoàn toàn suy phục những định lệnh rất thánh của người. Chúng ta không thể làm hài lòng Thiên Chúa nếu không vâng phục thánh ý của người. Mẹ nói: hỡi con gái của mẹ hết lời đề nghị con hãy trung thành chu toàn mọi ước muốn của Thiên Chúa, bởi vì đó là điều làm thỏa nguyện ánh nhìn thánh thiện của người nhất. Mẹ hết lòng ước mong con hãy trỗi vượt trong việc trung thành chu toàn thánh ý Chúa. Con hãy đặt thánh ý Chúa trước tất cả mọi hy sinh và của lễ toàn thiêu. Trong khi mẹ Thiên Đàng đang phán dạy tôi, một tri thức sâu xa về thánh ý Chúa thấu nhập linh hồn tôi. Lạy Chúa Giêsu là niềm hoan lạc của tâm hồn con. Khi linh hồn con được no thỏa thần tính Chúa, con chấp nhận ngọt ngào cũng như cay đắng một cách bình thản như nhau. Điều này, điều kia rồi cũng sẽ qua đi. Tất cả những gì con giữ lại trong tâm hồn chỉ là tình yêu Chúa. Vì đó mà con phấn đấu. Tất cả mọi sự khác đều là thứ yếu. Ngày 16 tháng 8 năm 1937, sau hiệp lệ, tôi được nhìn thấy Chúa Giêsu với tất cả uy linh của người, và Chúa phán với tôi: hỡi ái nữ của Cha, trong những tuần lễ con không nhìn thấy cũng không cảm nghiệm được sự hiện diện của Cha. Cha còn kết hợp với con thấm thiết hơn cả những khi con xuất thần. Sự trung thành và hương thơm nguyện cầu của con đã thấu đến Cha. Sau những lời ấy, linh hồn tôi được chan chứa ơn an ủi của Chúa. Khi không nhìn thấy Chúa Giêsu, tôi chỉ có thể thưa lên một tiếng duy nhất, đó là Giêsu. Và sau khi kêu lên thánh danh Chúa, linh hồn tôi lại được ngập tràn ánh sáng và tịnh hiệp sâu lắng hơn, kéo dài suốt 3 ngày, không ngắt quãng. Tuy nhiên, bề ngoài tôi vẫn có thể thực hiện các bổn phận thường lệ của mình. Tất cả hữu thể tôi xúc động đến tận những tầng sâu nhiệm nhất. Sự cao trọng của Thiên Chúa không làm tôi run sợ, nhưng được hạnh phúc. Khi tôn vinh Thiên Chúa, chính tôi lại được nâng cao. Khi nhìn thấy hạnh phúc của Thiên Chúa, chính tôi lại được hạnh phúc, bởi vì tất cả nơi người đều chiếu tràn ngược lại cho tôi. Tôi được biết tình trạng và điều làm mất lòng Chúa nơi một linh hồn nào đó. Tôi biết điều ấy thế này: tôi bỗng cảm thấy đau nhói ở hai bàn tay, bàn chân và cạnh sườn. Ở những nơi tay, chân và cạnh sườn, Đấng Cứu Thế đã chịu thâu qua. Đồng thời, tôi được biết về tình trạng của linh hồn và bản chất căn tội của họ. Tôi cảm thấy ước muốn đền tạ Chúa Giêsu một cách tương xứng. Hôm nay, tôi đeo một sợi xích suốt 7 tiếng đồng hồ để xin ơn sám hối cho một linh hồn. Đến giờ thứ 7, tôi cảm thấy nhẹ nhõm, như thể linh hồn ấy đã được ơn tha thứ, mặc dù họ vẫn chưa đi xưng tội.
Về các tội lỗi xác thịt, tôi hành khổ thân xác và giữ chay theo mức được phép. Về các tội kiêu ngạo, tôi sắp mặt xuống đất để cầu nguyện. Về các tội ghen ghét, tôi cầu nguyện và thực hành một hành vi yêu thương với người tôi cảm thấy khó chịu. Và như thế, tôi đền bồi theo bản chất căn tội mà tôi được biết. Ngày 19 tháng 8 năm 1937. Hôm nay trong giờ chầu, Chúa cho tôi biết người rất ước ao cho một linh hồn trỗi vượt về các hành vi đức ái. Trong thần trí, tôi nhìn thấy biết bao linh hồn đang réo gọi: xin đem Thiên Chúa đến cho chúng tôi. Dòng máu các thánh tông đồ sôi sục trong tôi. Tôi sẽ không xẻn so dòng máu ấy. Tôi sẽ tưới hết cho đến giọt cuối cùng vì các linh hồn bất tử. Có lẽ Thiên Chúa không đòi như thế về phương diện thể lý, nhưng điều ấy vẫn có thể trên phương diện thiêng liêng, mà công phúc vẫn không thua kém chút nào. Hôm nay, tuy nhận ra không cần phải xin một phép kia, nhưng tôi đã đáp ứng vấn đề này theo cách mẹ Thiên Chúa đã yêu cầu. Hiện giờ không cần phải giải thích gì cả. Sự bình an đã trở lại với tôi. Tôi đã nhận được sôi động này ngay khi sắp đi hội tâm, và rất áy náy vì không biết xử trí thế nào về việc ấy. Chỉ một giây phút, ánh sáng thần linh Chúa có thể làm được nhiều hơn những gì tôi phải lao nhọc trong nhiều ngày. Ngày 22 tháng 8, sáng nay, Thánh nữ Barbara Đồng Trinh đến thăm và đề nghị tôi hãy hiệp lễ suốt 9 ngày để cầu cho đất nước, và nhờ đó làm nguôi cơn nghĩa nộ của Thiên Chúa. Thánh nữ Đồng Trinh đội một vương miện gồm các tinh tú, trên tay cầm một thanh gươm. Vương miện và thanh gươm đều chói sáng như nhau. Trong trang phục trắng và bộ tóc thướt tha, thánh nữ xinh đẹp tuyệt vời đến độ nếu như tôi chưa từng được thấy Đức Trinh Nữ Maria, có lẽ tôi đã tưởng lầm là Đức Mẹ. Giờ đây tôi hiểu ra, mỗi vị thánh Đồng Trinh đều có một vẻ đẹp đặc biệt, một vẻ đẹp rạng ngời, khác biệt với các vị thánh khác. Ngày 25 tháng 8 năm 1937. Hôm nay, cha Sophocles đã đến và lưu lại với chúng tôi cho đến ngày 30. Tôi cực kỳ sung sướng. Chỉ có Thiên Chúa mới biết tôi mong được gặp cha như thế nào. Chỉ vì công việc Thiên Chúa đang thực hiện qua Ngài, và dù vậy, chuyến thăm cũng có một vài khó khăn. Trong khi cha đang dâng thánh lễ, tôi nhìn thấy Chúa Giêsu tự giá trong lúc tôn vinh thánh thể. Chúa rút cánh tay phải của người ra khỏi thánh giá, và ánh sáng từ thương tích ấy chạm đến cánh tay cha. Điều này đã xảy ra trong 3 thánh lễ, và tôi hiểu Thiên Chúa sẽ ban cho cha sức mạnh để thực hiện công cuộc, bất chấp những khó khăn và nghịch cảnh. Linh hồn rất đẹp lòng Chúa của cha cũng đang chịu đóng đinh vì muôn vàn đau khổ. Nhưng tôi không ngạc nhiên, vì đây là cách Thiên Chúa xử đối với những ai được người yêu thương đặc biệt. Hôm nay, ngày 29, tôi được phép thư chuyện lâu với linh mục tiến sĩ Sophocles. Tôi biết dù có những khó khăn,
Nhưng công cuộc vẫn tiến triển, và lễ kính lòng thương xót Chúa đã được xúc tiến rất khả quan. Giờ đây không còn bao lâu nữa lễ ấy sẽ thành hiện thực, nhưng cần có nhiều lời cầu nguyện để chấm dứt một số khó khăn. Này chị, đối với chị, điều tốt là chị hãy giữ một thái độ lãnh đạm, thánh thiện trong mọi sự liên quan đến thánh ý Chúa, và chị nên giữ một tâm trạng thanh thản. Chị hãy làm hết sức để giữ tâm trạng thanh thản ấy. Giờ đây trong mọi vấn đề, chị phải hoàn toàn lệ thuộc vào cha Anhas. Tôi hoàn toàn nhất trí với Ngài. Này chị đừng tự mình làm gì, nhưng trong mọi vấn đề, chị phải bàn hỏi với cha linh hướng của chị. Tôi xin chị hãy giữ đầu óc quân bình và bình tĩnh hết sức có thể. Một điều nữa là tôi đã cho in chuỗi kinh vào mặt sau bức hình, và các câu xướng đáp giống như kinh cầu. Những thứ này sẽ được in ở phía sau. Một bức hình lớn cũng đã được in, có kèm theo một vài trang, gồm tuần cửu nhật kính lòng thương xót Chúa. Này chị hãy cầu nguyện cho công việc này được chuẩn nhận. Ngày 30 tháng 8. Sáng nay cha Sopocco đi khỏi. Khi đang say đắm trong kinh nguyện tri ân vì ơn trọng đại Chúa ban, tức là được gặp cha Sopocco, tôi được kết hiệp với Chúa một cách đặc biệt. Chúa phán với tôi: Ngài là một linh mục đúng ý trái tim cha. Những nỗ lực của Ngài rất đẹp lòng cha. Ái nữ của cha ơi, con hãy xem, thánh ý cha phải được thực hiện, và điều cha đã hứa với con, cha sẽ hoàn thành. Qua Ngài, cha đem niềm an ủi đến cho các tâm hồn đau khổ ưu phiền. Việc Ngài truyền bá công cuộc tôn sùng lòng thương xót cha làm cha rất thỏa nguyện. Và qua công cuộc lòng thương xót, nhiều linh hồn sẽ đến được với cha. Nếu không có công cuộc này, dù Ngài có ban phép giải tội suốt ngày suốt đêm cho đến mãn đời, cũng không sánh bằng. Bởi vì như thế, cùng lắm Ngài cũng chỉ lao nhọc cho đến chết. Trong khi qua công cuộc lòng thương xót, Ngài sẽ được làm việc cho đến tận thế. Tôi đã làm tuần cửu nhật với ý chỉ xin được gặp cha, nhưng chưa xong thì Thiên Chúa đã ban ơn này cho tôi rồi. Lạy Chúa Giêsu của con đã tận dụng hồng ân này một cách vụng về. Nhưng điều ấy không tùy thuộc vào con. Mặc dù nhìn từ một góc độ khác, nó lại tùy thuộc vào con rất nhiều. Trong cuộc thưa chuyện này, tôi đã được biết linh hồn sầu khổ của cha. Linh hồn tử giá này rất giống Chúa cứu thế. Những chỗ đáng ra Ngài tìm được an ủi thì toàn thánh giá. Ngài sống giữa nhiều người, nhưng chẳng có lấy một thân hữu ngoại trừ Chúa Giêsu. Đó là cách Thiên Chúa tước lột những linh hồn được người đặc biệt ưu ái. Hôm nay tôi được nghe những lời này: Hỡi ái nữ của cha, con hãy luôn luôn là một con trẻ đối với những vị đại diện cha. Nếu không, con sẽ không được hưởng những ân ích cha ban xuống cho con qua các ngày. Ngày 1 Tây tháng 9 năm 1937, tôi nhìn thấy Chúa Giêsu như một hoàng đế uy nghi lẫm liệt, đang nghiêm nghị nhìn xuống trái đất. Nhưng nhờ có sự can thiệp của Đức Mẹ Thiên Chúa, nên Chúa đã triển hạn thời gian thương xót của người. Ngày 3 tháng 9, thứ 6 đầu tháng,
Trong thánh lễ, tôi được kết hợp với Chúa Giêsu. Chúa cho tôi biết trên đời này không một điều nào, dù nhỏ mọn đến mấy, xảy ra ngoài thánh ý người. Sau khi đã hiểu biết điều này, linh hồn tôi được thư thái lạ thường. Tôi hoàn toàn an tâm đối với công cuộc trong tất cả tầm mức của nó. Thiên Chúa có thể sử dụng tôi như ý người, và tôi sẽ chúc tụng Chúa trong mọi sự. Cho đến bây giờ, trong nỗi hoang mang, tôi vẫn thắc mắc không biết những sôi động này rồi sẽ dẫn tôi về đâu. Nỗi hoang mang càng gia tăng khi Chúa tỏ cho tôi biết rồi đây tôi sẽ lìa khỏi hội dòng này. Kể từ thời gian đó đến nay, thấm thoát đã 3 năm. Linh hồn tôi trái lại vẫn cảm thấy sốt sắng và có động lực để hành động. Tôi được đầy sức mạnh và can đảm. Thế rồi, giây phút quyết định để đảm nhận công cuộc đang đến gần, thì tôi cảm thấy bị Chúa bỏ rơi. Và vì thế, một nỗi sợ hãi kỳ lạ xâm chiếm linh hồn tôi. Tôi thấy đó chưa phải là giờ Chúa định để khởi sự công việc. Đây là những đau khổ tôi không biết phải ghi lại thế nào. Chỉ một mình Chúa biết những gì đêm ngày tôi đã chịu đựng. Đối với tôi, những khổ hình kinh sợ nhất của các vị tử đạo dường như còn dễ chịu hơn những gì tôi đang trải qua. Mặc dù không đổ một giọt máu nào, nhưng tất cả chỉ vì các linh hồn. Vì các linh hồn, lạy Chúa. Hành vi từ bỏ tận tuyệt để vâng theo thánh ý Chúa. Đấng đối với tôi chính là toàn yêu và toàn thương. Hành vi dâng hiến. Lạy Chúa Giêsu thánh thể, Đấng con được tiếp đón vào lòng trong phút giây này. Nhờ sự kết hợp với Chúa, con xin hiến thân cho Cha trên trời như một bánh thánh hiến tế, tận tuyệt và trọn vẹn phó mình cho thánh ý rất nhân lành và thánh thiện của Chúa. Lạy Chúa, từ nay về sau, xin thánh ý Chúa hãy là lương thực của con. Xin Chúa hãy nhận lấy hữu thể của con, định đoạt về con theo ý Chúa. Bất cứ sự gì bàn tay hiền phụ Chúa trao, con sẽ đón nhận với lòng suy phục, bình an và vui mừng. Con không sợ hãi gì, cho dù Chúa dẫn con đi hướng nào. Với ơn Chúa trợ giúp, con sẽ thực hiện mọi điều Chúa truyền cho con. Con không còn sợ hãi bất cứ soi động nào của Chúa nữa, cũng không lo âu dò xét các điều ấy sẽ đưa con về đâu. Lạy Chúa, xin hãy dìu dắt con trên mọi nẻo đường Chúa muốn. Con xin trọn niềm tín thác nơi thánh ý Chúa. Đối với con, thánh ý Chúa chính là toàn yêu và toàn thương. Chúa bảo con ở lại tu viện này, con sẽ ở lại. Chúa truyền con đảm nhận công việc này, con xin đảm nhận. Chúa để con lao đao trong công việc này cho đến chết, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa cho con chết khi, nói theo loài người, khi sự sống của con xem ra đặc biệt cần thiết, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa cất con về lúc tuổi đời còn thanh xuân, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa cho con sống đến lúc tuổi già, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa để con liệt giường, đau đớn suốt cả một đời, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa để con trong cuộc sống gặp toàn thất bại và chán chường, nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa để những chủ ý ngay lành nhất của con bị kết án, nguyện Chúa được chúc tụng.
Chúa soi sáng tâm trí con. Nguyện Chúa được chúc tụng. Chúa để con trong tâm tối và chịu đủ thứ khổ hình. Nguyện Chúa được chúc tụng. Từ giây phút này trở đi, tôi sống hết sức an bình, vì Chúa mang tôi trong lòng bàn tay của Người. Chúa là đấng từ bi vô hạn. Chúa biết ở mọi nơi và trong mọi sự. Lúc nào tôi cũng khao khát một mình Người. Lời nguyện. Lạy Chúa Giêsu chịu treo trên thập giá, con khẩn nài Chúa ban cho con ơn được luôn trung kiên thi hành thánh ý Chúa Cha trong mọi sự và ở mọi nơi. Lạy Chúa Giêsu, khi thánh ý ấy xem ra cây cực và khó thực hiện đối với con, chính lúc ấy con van xin Chúa, chớ gì quyền năng và sức mạnh từ các thương tích Chúa trào thông cho con, để môi miệng con được lặp đi lặp lại lời này: lạy Chúa, nguyện ý Chúa được nên trọn. Ôi đấng cứu thế, đấng quá yêu phần rỗi nhân loại, đấng đã quên mình giữa khổ hình và đau đớn khủng khiếp để chỉ nghĩ đến phần rỗi các linh hồn. Lạy Chúa Giêsu vô cùng lân ái, xin ban cho con ơn biết quên mình để sống trọn vẹn cho các linh hồn, cộng tác với Chúa trong công trình cứu chuộc, cho trọn thánh ý Chúa Cha. Ngày 5 tháng 8 năm 1937, Chúa cho tôi biết mẹ bề trên đang bênh vực cho tôi rất nhiều để chống lại, không những bằng lời cầu nguyện mà còn bằng việc làm. Lạy Chúa Giêsu, con xin cảm tạ Chúa vì ơn này. Điều ấy sẽ không bị lãng quên trong trái tim tôi. Khi được ở với Chúa Giêsu, tôi không quên mẹ. Ngày 6 tháng 9 năm 1937, hôm nay tôi bắt đầu một công tác mới. Tôi được chuyển từ vườn ra hoang mạc ngoài cổng. Tôi vào tâm sự với Chúa một lúc. Tôi đã xin Chúa chúc lành và ban ơn cho tôi biết trung thành thực thi các phận vụ được ủy thác. Tôi được nghe những lời này: hỡi ái nữ của Cha, Cha luôn ở với con. Cha đã ban cho con cơ hội để thực hành các hành vi thương xót mà con sẽ thực hiện trong đức vâng lời. Con sẽ đem lại cho Cha nhiều vui sướng nếu như tối nào con cũng kể cho Cha nghe, nhất là về công tác này. Tôi cảm thấy Chúa Giêsu đã ban cho tôi một hồng ân liên quan đến các phận sự mới. Nhưng dù vậy, tôi vẫn khóa mình chặt hơn trong trái tim Người. Hôm nay tôi cảm thấy yếu hơn, nhưng Chúa Giêsu cũng ban cho tôi nhiều cơ hội hơn để tập nhân đức. Tôi tình cờ bận rộn khác thường, và chị có phận sự nhà bếp đã nói thẳng với tôi rằng chị ấy rất khó chịu vì tôi đến trễ bữa tối, mặc dù tôi không sao đến sớm hơn được. Dù sao tôi cũng cảm thấy không khỏe, nên đã xin phép mẹ bề trên đi nằm nghỉ. Tôi đến nhờ chị Anne thế chỗ tôi và bị chị quở trách: này chị, cái gì thế này? Chị lại yếu nhược đến độ phải đi nằm cơ à? Hư thân chị với tất cả cái vụ nằm giường này ấy. Tôi chịu đựng tất cả, nhưng vẫn chưa hết.
Tôi còn phải nhờ chị coi bệnh, đem thức ăn đến cho tôi. Khi tôi ngỏ lời, chị này lao ra khỏi nhà nguyện, đuổi theo tôi ra hành lang và xỉa xói. Cái chị này làm cái quái gì mà lại đòi đi nằm? Tôi đã van chị ấy đừng đem thức gì đến cho tôi nữa, kẻo phiền. Tôi chỉ ghi lại tất cả điều này một cách vắn gọn, bởi vì chủ yếu của tôi không phải là viết lại những điều như vậy. Tôi viết ra chỉ để khuyên các linh hồn đừng đối xử với tha nhân như thế, bởi vì như vậy là mất lòng Chúa. Chúng ta hãy nhìn ra Chúa Giêsu tự giá nơi một linh hồn đau khổ, chứ không phải một kẻ rỗi hơi hoặc một gánh nặng của cộng đoàn. Một linh hồn chấp nhận đau khổ trong tinh thần suy phục thánh ý Chúa, kéo xuống cho toàn thể tu viện nhiều phúc lành hơn tất cả các chị em lao động khác. Quả thật, tội nghiệp cho tu viện nào không có tu sĩ bệnh tật. Thiên Chúa thường ban nhiều ơn rất lớn lao vì các linh hồn đau khổ, và vì các linh hồn ấy, Người trừ lại nhiều hình phạt. Lạy Chúa Giêsu của con, khi nào chúng con mới biết nhìn những linh hồn khác với những động lực cao cả trong tâm trí? Khi nào phán đoán của chúng con mới chân thật được? Chúa ban cho chúng con những cơ hội để thực hiện các hành vi nhân ái, nhưng ngược lại chúng con lại dùng để xét đoán. Để biết tình yêu Thiên Chúa có triển nở trong một tu viện hay không, phải hỏi xem cách thế đối xử với các phần tử bệnh tật, liệt lào và yếu đuối ở nơi đây. Ngày 10 tháng 9 năm 1937, trong giờ nguyện cảm, tôi được biết linh hồn nào càng trong sạch, càng được giao kết sâu xa hơn với Thiên Chúa trong bệnh viện tinh thần. Linh hồn ấy hầu như không lưu ý đến các giác quan và những phản đối của chúng. Thiên Chúa là tinh thần, vì thế tôi yêu mến người trong tinh thần và chân lý. Khi nghe biết trong những ngày này ngoài cổng rất nguy hiểm, vì có những cuộc hỗn loạn và các phần tử xấu thù ghét các tu viện, tôi vào thưa với Chúa Giêsu và xin Người an bài đừng để kẻ xấu đường đột xâm nhập vào cổng. Khi ấy tôi được nghe những lời này: hỡi ái nữ của Cha, khi con ra cổng, Cha đã gửi một vị minh thần đến để canh gác. Con hãy an lòng. Sau khi thư chuyện với Chúa trở ra, tôi nhìn thấy một đám mây nhỏ màu trắng. Trên đó có một vị minh thần chắp tay. Ánh nhìn của Ngài như tia chớp, và tôi nhận ra ngọn lửa tình yêu Chúa bừng cháy trong ánh nhìn ấy.